Hello anh em nha. Nay mình lại lên tiếp 3 mẫu cho anh em chơi. 2 đời số cho 1 đời cao nha anh em. Rồi anh em làm tiếp thúc. Đây, mới dán cái emblem mới. Mình đi tới mẫu số 1 nha anh em. Mẫu số 1. Zippo Rome phía xước 7 star, chủ đề 7 star này, 7 sao. Em là L2015 nha anh em. Ý da. Ruột cũng là L2015 nha anh em. Rồi, giỏ ruột cùng tháng 5. Âm bao hay luôn anh em ơi. Âm bao hay luôn. Rồi mẫu số 1 550 nha anh em. Chuyển khoản đủ mình bao ship luôn nha anh em. Rồi qua mẫu số 2 anh em. Mẫu số 2 là em 29677. Chủ đề Zippo carbon axit. Em này là 2021 A2021. New hết nha anh em. Âm khá hay luôn. Rồi ruột B 2021. Giỏ ruột cùng năm, lệch nhau 1 tháng nha anh em. Hàng new full box nha anh em. Âm khá là hay luôn. Âm chuông. Rồi. Em này là đang hiện tại bên mình là đang có giá là 830 nha anh em. $830 một cây nha anh em. Một em. Đây mình có 3 em nha anh em. Em này là 2019. Tất cả đều nêu hết nha anh em. Giỏ ruột cùng năm luôn nha anh em. L2019 ruột K2019. Lệch nhau 1 tháng nha anh em. Em này cũng vậy nha, L2019. Âm chuông. Ruột vẫn là K2019 luôn nha anh em. Hai cây 2019 giống nhau nha anh em. Rồi. 830 một cây hết nha anh em. Rồi mình đi qua cái mẫu số 3. Mẫu số 3 là Zippo có chủ đề thành lập nước Mỹ. 1776 hay gì nè. Chủ đề này như là chủ đề thành lập nước Mỹ hay gì nè, anh em. Em này là có 7
Một đáy là một đáy 7 gạch. Để mình soi kỹ cho anh em thấy nha. Bên 4 và một bên 3 nha anh em. Là 1975 nha anh em. Tình trạng em này là có cấn mớp, cấn dăm, mớp nhẹ. Trên đỉnh đầu nè có một miếng này, và dưới đáy đây có một chút ngay đây nữa. Rồi còn tổng thể là còn đẹp nha anh em. Bánh xe zin nha anh em. Em mày ruột còn mới dữ lắm. Đây ruột một mặt chữ. Mấy này là mình đánh sơ cái nó hết nha anh em. Anh em mà lấy cái mình đánh sơ lại hết. Một mặt chữ khá rõ luôn nha anh em. Anh em mà lấy mình hỗ trợ mình vệ sinh sạch sẽ đây cho anh em luôn nha. Em này là bất bột nha anh em. Mình đã kiểm tra rồi nha anh em. Bất bột rồi còn dài nha anh em. 1975. Tình trạng còn rất đẹp. Cái này mẫu số 3. Mình để lại cho anh em là 1,3 triệu nha anh em. 1975. Chủ đề thành lập nước Mỹ. 1,3 triệu. Mẫu số 2 là 500, quên, mẫu số 2 là 830. Mẫu số 1 là 550. Anh em quan tâm inbox Zalo giùm mình nha. Rồi, cảm ơn anh em đã xem video.